Bạn có bao giờ tưởng tượng được một tỷ phú sở hữu khối tài sản lên tới 40 tỷ nhân dân tệ, được cả xã hội tung hô là đại thiện nhân, thực chất lại che giấu một nhân cách máu lạnh đến rợn người đằng sau lớp vỏ bọc doanh nhân hào nhoáng, cùng tiền không tiếc tay là những tiếng súng chát chúa giữa phố thị và hàng loạt sinh mệnh bị tước đoạt trong bóng tối. Điều gì đã biến một kẻ đứng trên đỉnh cao vinh quang, ông trùm của một đế chế ngầm tàn độc, và quyền lực nào đã che đậy cho những tội ác tày trời ấy suốt hơn một thập kỷ? Hãy đồng hành cùng Trùm Tra Án đến những giây phút cuối cùng của video ngày hôm nay, bởi vì khi bức màn được vé lên, bạn sẽ hiểu rõ tại sao cú ngã ngựa của đế chế này lại gây chấn động dư luận dữ dội đến vậy. Xin chào mọi người, Trùm Tra Án đã có mặt rồi đây. Có thể bạn đã từng nghe loáng thoáng về vụ án vị tỷ phú ngông cuồng này ở đâu đó, hoặc cũng có thể đây là lần đầu tiên bạn biết đến. Nhưng dù thế nào, mình hy vọng bạn sẽ lán lại đến giây cuối cùng để cùng Trùm Tra Án nhìn lại toàn cảnh sự việc một cách khách quan nhất và khám phá ra những góc khuất đầy suy ngẫm phía sau câu chuyện ngày hôm nay. Đánh giá tôi thấp đến vậy sao? Chỉ vì một bãi cát, vì vài triệu tệ mà tôi phải cất công đi móc nối đấu thầu à? Tôi thảm bại đến mức đó sao? Có thể trong mắt người khác, vài chục vạn hay cả triệu tệ là một số tiền lớn, nhưng với chúng tôi thì chỉ là tiền lẻ. Dù gì tôi cũng là một doanh nhân, tôi còn phải cần thể diện chứ. 30 vạn tệ, khoảng 1 tỷ đồng để mua đêm đầu tiên của một nữ minh tinh, ăn một bữa cơm hết 1 triệu tệ, khoảng hơn 3,5 tỷ đồng, tay nhuốm máu 9 mạng người, thậm chí để em trai ruột vác súng tiểu liên tước đoạt mạng sống của người khác ngay giữa phố. Trùm Tra Án và bạn có dám tin không? Một kẻ như vậy từng được cả tỉnh Thứ Xuyên tôn vinh là đại thiện nhân, người làm việc thiện đứng đầu. Hắn là một kẻ tàn độc, diễn vai ban ngày làm Phật, ban đêm làm quỷ đến mức đỉnh cao. Gã đàn ông tàn độc khăng khăng đòi giữ thể diện trên tòa án này tên là Lưu Hán. Từ một gã khố rách áo ôm vươn lên thành kẻ cầm lái đế chế quyền lực đen trị giá 40 tỷ nhân dân tệ, khoảng 140.000 tỷ đồng. Rốt cuộc hắn đã dựa vào thứ gì để khuynh đảo cả đất Tứ Xuyên, và tại sao ngay trước khi thi hành bản án cao nhất hắn lại đột nhiên quỳ rạp xuống đất gào khóc thảm thiết? Lưu Hán từng là chủ tịch hội đồng quản trị của một tập đoàn niêm yết, là người giàu nhất vùng, phong quang vô hạn. Ngày nay cứ nhắc đến thế lực ngầm ở Trung Quốc, người ta thường nghĩ ngay đến nhân vật phản diện khét tiếng Lưu Hoa Cường trên phim ảnh. Nhưng nếu đem ra so sánh, những tội ác mà Lưu Hán gây ra ngoài đời thực còn khiến người ta lạnh sống lưng hơn gấp ngàn lần. Nếu đọ về thế lực, Lưu Hoa Cường có lẽ chỉ là một kẻ tép riu. Mạng lưới kinh doanh của Lưu Hán vươn vòi bạch tuộc ra khắp mọi lĩnh vực, từ tài chính, chứng khoán, năng lượng, điện lực cho đến bất động sản v.v. với tổng tài sản lên tới 40 tỷ nhân dân tệ. Tóm lại, hắn từng là một ông trùm thương mại được ca tụng là niềm tự hào của Tứ Xuyên, nhưng cuối cùng lại rơi vào cảnh tù tội. Để định tội được hắn, cơ quan chức năng đã phải chày vi chóc vẩy. Nguyên nhân cốt lõi nằm ở thân phận thứ hai của hắn và một mạng lưới quan hệ ngầm chằng chịt bám rễ sâu xa. Hôm nay, mình và bạn cùng nhìn lại quá trình sụp đổ của tập đoàn thế giới ngầm do Lưu Hán cầm đầu. Mọi chuyện bắt đầu từ 3 tiếng súng nổ rung động Tứ Xuyên. Hãy cùng quay ngược thời gian về năm 2009. Lúc 3 giờ chiều ngày 10 tháng 1 năm 2009, tại thành phố Quảng Hán, tỉnh Tứ Xuyên đã xảy ra một vụ nổ súng kinh hoàng. 3 người trúng đạn không qua khỏi ngay tại chỗ, 2 người dân qua đường cũng bị đạn lạc làm bị thương. Từ lúc hung thủ bước xuống xe, bóp cò cho đến khi phóng xe tẩu thoát, toàn bộ quá trình diễn ra chưa đầy 1 phút. Vụ án tước đoạt mạng người giữa thanh thiên bạch nhật này đã gây chấn động tột độ vào thời điểm đó, lập tức thu hút sự chú ý cao độ của lực lượng cảnh sát. Một ban chuyên án nhanh chóng được thành lập, vụ việc được liệt vào danh sách chuyên án 110 để tiến hành vây bắt. 2 nghi phạm là Viên Thiệu Lâm và Trương Đông Hoa rất nhanh chóng bị tóm gọn. Cả hai đều cúi đầu nhận tội, thừa nhận mình chính là kẻ đã xách vũ khí ra tay. Thế nhưng hai gã này hóa ra cũng chỉ là những tên tay sai làm thuê. Chủ mưu thực sự giật dây phía sau thực chất là ông chủ của chúng, mang tên Lưu Duy. Lưu Duy là nam, cao 1m70, là ông chủ của công ty thực nghiệm Dĩ Nguyên tại Quảng Hán, đồng thời cũng từng là một doanh nhân có máu mặt ở địa phương. Một trong số những nạn nhân trong vụ nổ súng vừa rồi chính là Trần Phú Vĩ, đối thủ cạnh tranh không đội trời chung của hắn trên thương trường. Trong vòng 1 giờ đồng hồ sau đó, toàn bộ thông tin và lệnh truy nã Lưu Duy được phát đi. Cảnh sát các địa phương bắt đầu giăng lưới, chốt chặn tại mọi địa điểm mà Lưu Duy có khả năng lẩn trốn, đồng thời huy động tối đa lực lượng để ráo riết săn lùng. Nhưng có một điều vô cùng kỳ lạ, từ mỗi lần manh mối vừa hé lộ, ban chuyên án chuẩn bị cất lưới, thì gã Lưu Duy xảo quyệt này lại giống như có khả năng thấu thị tương lai. Hắn luôn luôn bốc hơi một cách bí ẩn ngay trước khi chiến dịch vây bắt bắt đầu. Chớp một cái, 4 năm đằng đẵng trôi qua, cảnh sát vẫn không tài nào tóm được hắn. Bắt hụt 1-2 lần thì có thể coi là trùng hợp, nhưng lần nào cũng để sống mất thì rõ ràng không phải là chuyện bình thường. Phía cảnh sát nhận ra kẻ này có lai lịch không hề đơn giản, nên quyết định đào sâu và điều tra bối cảnh của Lưu Duy. Lưu Duy vốn xuất thân là một tay anh chị cộng cán ở địa phương. Những chiến tích lăn lộn giang hồ, tấn công người khác và làm chuyện phi pháp của hắn thì ai ai cũng biết. Vậy làm thế nào hắn có thể từ một kẻ tiểu tốt vươn lên thành ông chủ lớn và tẩy trắng thành công? Thời bấy giờ ở Tứ Xuyên có một nhân vật lớn mang bản lĩnh hô mưa gọi gió tên là Lưu Hán. Kẻ này không ai khác chính là anh trai ruột của Lưu Duy.
Việc Lưu Duy liên tục thoát khỏi vòng vây của cảnh sát tuyệt đối không phải là do may mắn. Đó là nhờ Lưu Hán đã sử dụng mạng lưới quan hệ ngầm đặc biệt của mình để thăm dò trước tuyến đường và thời gian hành động của ban chuyên án, từ đó mật báo cho em trai tẩu thoát. Cùng với quá trình đi sâu vào điều tra, ban chuyên án phát hiện ra sự việc này thực sự quá khủng khiếp. Cái tên Lưu Hán này, ngoài việc dính líu đến tội danh bao che, dung túng tội phạm, rất có khả năng còn đang trực tiếp nắm quyền điều hành một tập đoàn tội phạm thế giới ngầm quy mô cực lớn. Nói cách khác, Lưu Hán mới chính là con cá lớn thực sự. Lực lượng cảnh sát lập tức hành động chớp nhoáng. Ngày 13 tháng 3 năm 2013, Lưu Hán chính thức sa lưới. 4 ngày sau, Lưu Duy cũng bị tóm gọn tại Quảng Hán. Từ đây kéo theo hàng loạt vụ án liên quan bị phanh phui sau khi hai anh em nhà họ Lưu sổ khám. Hơn 30 nghi phạm thuộc các thành phần cộng cán khác cũng lần lượt ra tay vào còng. Nhận thấy vụ án có quy mô quá lớn, dính líu đến vô số nhân vật máu mặt, cộng thêm mạng lưới quan hệ ngầm ô dù chằng chịt của tập đoàn này tại Tứ Xuyên, Bộ Công an Trung Quốc đã quyết định một nước cờ táo bạo, chuyển vụ án đi nơi khác để điều tra chéo. Hồ sơ được giao thẳng cho cảnh sát thành phố Hàm Ninh, Hồ Bắc tiếp quản. Đồng thời, những trinh sát hình sự tinh nhuệ nhất trên toàn tỉnh Hồ Bắc cũng được tức tốc điều động, không nằm ngoài dự đoán. Ban chuyên án rất nhanh chóng đã có những phát hiện mang tính đột phá. Hóa ra, ngoài vụ án chấn động năm 2009, trên địa bàn Tứ Xuyên còn tồn động hàng loạt kỳ án không lời giải suốt nhiều năm trời, và tất cả đều có bóng dáng của anh em nhà họ Lưu. Từ năm 1993, băng đảng này đã dính líu đến vô số vụ tấn công nghiêm trọng, tước đoạt mạng sống của 7 người và khiến 2 người khác bị thương. Tính riêng Lưu Hán đã gánh trên lưng tới hơn chục tội danh. Thế nhưng một kẻ đã lăn lộn giang hồ, xưng hùm xưng bá bao năm như Lưu Hán đâu dễ dàng cúi đầu. Sau khi bị bắt, hắn tỏ thái độ bất hợp tác đến cùng cực, thậm chí còn ngông cuồng tuyên bố: chuyện của tôi, cảnh sát Hồ Bắc các ngươi vừa không đủ năng lực lại càng không có quyền xử lý. Thái độ của hắn vô cùng ngạo mạn, coi trời bằng vung, ánh mắt tuyệt nhiên không thèm để lực lượng chức năng vào mắt. Chính vì sự ngoan cố này, quá trình thẩm vấn vô cùng bế tắc, không thu được thêm bất kỳ tiến triển thực chất nào. Lối thoát duy nhất lúc này phải nắm trong tay những bằng chứng thép, có như vậy mới buộc được gã tội phạm sừng sỏ này phải cúi đầu nhận tội. Bằng chứng là chìa khóa định đoạt số phận vụ án, nhưng chớ trêu thay, việc thu thập nó lại là một khâu chông gai nhất. Tháng 5 năm 2013, ban chuyên án Hồ Bắc hành quân đến Tứ Xuyên để tiến hành lấy lời khai và thu thập chứng cứ, nhưng họ nhanh chóng nhận ra công việc này gần như bất khả thi. Đặc biệt là tại Quảng Hán, người dân địa phương bị ám ảnh đến mức cứ nhắc đến họ Lưu là mặt mày biến sắc, thậm chí 3 chữ anh em họ Lưu cũng không một ai dám thốt ra khỏi miệng. Dù người dân biết rõ cảnh sát đang đi tìm sự thật, cũng thừa biết hai anh em nhà họ Lưu đã bị bắt, nhưng tận sâu trong lòng họ vẫn cuộn trào nỗi sợ hãi tột độ. Hàng chục năm bị thế lực đen của nhà họ Lưu bóp nghẹt đã gieo vào tâm trí họ một suy nghĩ ăn sâu bén rễ: bọn chúng mới chỉ bị bắt thì đã nhận bản án cao nhất đâu. Thế lực chúng nó khủng khiếp như thế, ô dù chống lưng mạnh như thế, ai dám chắc ngày mai chúng không được thả ra. Giờ tôi cung cấp bằng chứng cho các anh, lỡ quay lưng đi, cả nhà tôi lại mang họa thì sao? Rào cản tâm lý này khiến cảnh sát như đâm đầu vào ngõ cụt, không thể thu thập được bất kỳ manh mối giá trị nào. Đây chắc chắn là một cuộc chiến giằng co khốc liệt giữa ánh sáng và bóng tối, tuyệt đối không thể một sớm một chiều mà giành chiến thắng. Bằng chứng là yếu tố sống còn định đoạt ván cờ, thế nhưng những người nắm giữ sự thật lại đang đắn đo, giằng xé nội tâm. Giống như một câu thoại cực kỳ thấm thía trong một bộ phim điện ảnh nổi tiếng: nhượng tử đàn phi để đạn bay. Bọn họ chỉ giúp kẻ nào nắm chắc phần thắng. Vì vậy, việc duy nhất ban chuyên án có thể làm lúc này là bền bỉ bám trụ hiện trường, liên tục gõ cửa từng nhà để điều tra. Bằng việc liên tục xuất hiện trước mắt người dân, cảnh sát muốn truyền đi một thông điệp đanh thép: đế chế của anh em nhà họ Lưu thực sự sắp bị nhổ tận gốc rồi. Đây là một quá trình rèn giũa để xây dựng lại niềm tin của những con người thấp cổ bé họng, phải kiên nhẫn chờ đợi cứ để đạn bay thêm một lúc nữa. Ròng rã 10 tháng trời nỗ lực không ngừng nghỉ, những bước chân kiên trì của các điều tra viên rốt cuộc cũng làm lay động được những người dân đã chịu tủi nhục suốt nhiều năm, đầu can đảm đứng về phía ánh sáng. Những lá thư tố cáo nặc danh ngày một dồn dập được gửi về đại bản doanh của ban chuyên án Hồ Bắc. Từ những mảnh ghép lời khai và chứng cứ đó, bộ mặt thật tàn ác của anh em nhà họ Lưu, đặc biệt là bố già Lưu Hán, bắt đầu hiện lên rõ nét. Lưu Hán sinh năm 1965, quê gốc ở Quảng Hán, Tứ Xuyên. Cả bố và mẹ đều là giáo viên nền nếp. Trong số 5 anh chị em, người anh cả Lưu Kiện lăn lộn xã hội từ rất sớm, kinh doanh tiệm game nhưng lại bập vào ma túy. Người chị hai là Lưu Tiểu Bình, sau này giữ ghế giám đốc tài chính, nắm giữ hầu bao trong đế chế của Lưu Hán. Và cậu con trai út thứ 5 trong nhà không ai khác chính là Lưu Duy. Quay trở lại năm 1985, Lưu Hán lúc bấy giờ cũng chỉ là một tay công nhân quèn lam lũ. Một năm sau, hắn vứt bỏ đồng lương chết đói ở nhà máy, quyết tâm tự mở đường khởi nghiệp bằng việc buôn bán gỗ. Bản chất Lưu Hán có một cái đầu làm kinh tế cực kỳ nhạy bén. Thế nhưng sự thông minh lọc lõi ấy lại hoàn toàn bị gã dồn hết vào những mưu hèn kế bẩn, lừa gạt, đầu cơ trục lợi và rút ruột công trình. Điển hình như để bán được gỗ với giá cao hơn, hắn ranh ma dùng cách cưa vát chéo để làm tăng diện tích mặt cắt của thân gỗ. Nhờ đó khi nghiệm thu thanh toán, số tiền thu về sẽ đội lên đáng kể. Những thủ đoạn lừa lọc
Tương tự như vậy, đếm không xuể, vào thời kỳ đầu của làn sóng cải cách mở cửa, hàng loạt thương nhân thiếu kinh nghiệm đã phải ngậm đắng nuốt cay, mắc bẫy gã. Cũng chính nhờ việc dẫm đạp lên lợi ích của người khác, Lưu Hán đã vơ vét được thùng vàng đầu tiên, tức là khoản tiền lớn đầu tay trên con đường làm giàu. Nếm được trái ngọt từ sự lươn lẹo, dã tâm và gan góc của Lưu Hán ngày càng phình to, năm 1993, gã chính thức nhảy vào thị trường giao dịch hợp đồng tương lai thông qua vô số kênh ngầm, đặc biệt để nắm trong tay những nguồn tin tình báo đáng tin cậy. Sự nghiệp đầu tư của gã phất lên như diều gặp gió, rất nhanh chóng, gã tích lũy được một khối tài sản khổng lồ. Khi đã nắm trong tay nguồn vốn dồi dào để bành trướng đế chế và tìm kiếm ô dù chống lưng, Lưu Hán đã bắt đầu dùng tiền điên cuồng đả thông mạng lưới quan hệ ở cả hai giới chính trị và thương trường. Gã không tiếc tay biếu xén đủ loại trang sức, đá quý với giá trị lên tới hàng chục, thậm chí hàng triệu nhân dân tệ, tương đương hàng tỷ cho đến hàng chục tỷ đồng. Không những vậy, gã còn tinh vi răng ra những sòng bạc cố tình thua tiền trên bàn poker như một hình thức hối lộ biến tướng. Nhờ sự lõi đời và khéo léo luồn cúi, sự nghiệp của Lưu Hán lên như diều gặp gió, với tài sản bành trướng với tốc độ chóng mặt. Thế nhưng chính sự thành công bất chính cùng thói ngông cuồng phô trương đó đã rước lấy cho gã vô số kẻ thù. Mọi chuyện lên đến đỉnh điểm vào ngày 1 tháng 2 năm 1997, ngay khi Lưu Hán vừa bước lên xe trước sảnh khách sạn Tây Viên ở Quảng Hán. Cánh cửa xe vừa khép lại thì những tiếng súng chát chúa bất ngờ vang lên. Sát thủ đã nã liên tiếp 2 phát đạn, nhưng may mắn cho Lưu Hán là cả 2 phát đều trượt mục tiêu, không có ai bị thương. Tình hình tạm thời không gây rúng động lớn. Kẻ đã bỏ tiền thuê sát thủ ra tay tước đoạt mạng sống của gã không ai khác chính là đối thủ không đợi trời chung trên thương trường, Viên Bảo Cảnh, ông chủ của tập đoàn Kiến Hạo. Nguyên nhân sâu xa là bởi trước khi Lưu Hán thò chân vào thị trường Quảng Hán, Viên Bảo Cảnh vốn đang làm ăn vô cùng thuận buồm xuôi gió trên thị trường phái sinh. Nhưng từ lúc Lưu Hán xuất hiện, gã đã lợi dụng các mối quan hệ và quyền lực ngầm để thao túng, bẻ cong luật chơi của thị trường. Hậu quả là Viên Bảo Cảnh phải ôm khoản lỗ nặng nề lên tới hơn 90 triệu nhân dân tệ, khoảng hơn 310 tỷ đồng. Nắm quá rõ những mưu hèn kế bẩn của đối thủ, Viên Bảo Cảnh nuốt không trôi cục tức này. Từ đó nảy sinh sát ý. Trong đầu ông ta chỉ có một suy nghĩ, bắt buộc phải trừ khử Lưu Hán thì mới hạ được mối hận trong lòng. Tuy nhiên, do thời điểm những năm 1990 chưa có hệ thống camera an ninh giám sát, sát thủ sau khi gây án đã lập tức tẩu thoát không để lại dấu vết. Vì vậy, cảnh sát đã không thể nhanh chóng xác nhận được tội ác của Viên Bảo Cảnh. Dẫu vậy, lưới trời tuy thưa mà khó lọt. Về sau, do những mâu thuẫn nội bộ trong chính công ty mình, Viên Bảo Cảnh lại tiếp tục vung tiền thuê sát thủ tấn công những người khác, trực tiếp tước đoạt mạng sống của một người. Quá trình điều tra vụ án này đã giúp cảnh sát lật ngược hồ sơ và chứng thực được Viên Bảo Cảnh chính là kẻ chủ mưu đứng sau vụ ám sát Lưu Hán năm nào. Ngày 13 tháng 1 năm 2005, Viên Bảo Cảnh chính thức bị tòa tuyên án bản án cao nhất. Trong cơn giãy giụa tuyệt vọng ngay trước ngưỡng cửa pháp trường, ông ta đã tuyên bố hiến tặng toàn bộ khối tài sản khổng lồ trị giá 49,5 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng hơn 170.000 tỷ đồng cho quốc gia. Nhiều người cho rằng đây là nước cờ cuối cùng để ông ta mua lại mạng sống của chính mình. Thế nhưng kết cục cuối cùng vẫn không hề thay đổi. Vào ngày 17 tháng 3 năm 2006, Viên Bảo Cảnh bị thi hành án bản án cao nhất bằng hình thức tiêm thuốc độc. Ông ta trở thành người mang án đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc bị thi hành án bằng phương pháp này. Chùm tra án và bạn hãy cùng quay trở lại với tuyến nhân vật chính của chúng ta. Sau khi may mắn nhặt lại được cái mạng từ họng súng sát thủ của Viên Bảo Cảnh, Lưu Hán bắt đầu nâng cao cảnh giác và cực kỳ coi trọng sự an toàn của bản thân. Hắn lập tức triệu hồi người em trai ruột là Lưu Duy, giao toàn quyền phụ trách công tác an ninh, đồng thời trang bị cả súng ống cùng nhiều loại vũ khí nóng khác. Từ cột mốc kinh hoàng này, hai anh em nhà họ Lưu chính thức bắt tay, hợp lập cùng nhau xây dựng đế chế ngầm. Lưu Hán sẽ là kẻ buông rèm nhiếp chính, ngồi trong bóng tối vạch ra các mưu đồ và kiểm soát toàn bộ đại cục, trong khi Lưu Duy đóng vai trò là tay đao, chịu trách nhiệm dọn dẹp và thanh trừng mọi chướng ngại vật đáng đường. Để hợp thức hóa việc xây dựng một đội quân vũ trang chuyên nghiệp cho riêng mình, chỉ đúng 1 tháng sau vụ ám sát, vào tháng 3 năm 1997, Lưu Hán đã vung ra số tiền khổng lồ lên tới 99,98 triệu nhân dân tệ, khoảng gần 350 tỷ đồng để chính thức thành lập tập đoàn Hán Long Tứ Xuyên tại thành phố Miên Dương. Thế nhưng một kẻ xảo quyệt như Lưu Hán dĩ nhiên không dại gì điền tên mình vào chức danh người đại diện theo pháp luật. Vị trí đứng mũi chịu sào đó được giao cho Tôn Mỗ, một người anh em chí cốt vào sinh ra tử của gã. Dù vậy, điều này hoàn toàn không làm suy chuyển quyền lực tuyệt đối của Lưu Hán tại Hán Long. Ngay trong nội bộ tập đoàn, gã đã thiết lập riêng một bộ phận an ninh bảo vệ, lợi dụng tâm lý muốn đi đường tắt, muốn tìm một công việc ổn định của những kẻ nhàn rỗi, lêu lổng ngoài xã hội. Gã thu nạp hàng loạt thanh niên trẻ tuổi vào làm bảo vệ. Dù khoác áo bảo vệ, nhưng thực chất mỗi tên đều là những tay giang hồ cộm cán, dạn dày kinh nghiệm, va chạm và lăn lộn đường phố. Chính vì thế, bộ phận an ninh này sở hữu sức chiến đấu cực kỳ đáng gờm, thậm chí còn được trang bị trái phép cả súng ống và đạn dược. Chúng không chỉ làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh nội bộ, mà phần lớn thời gian đây chính là đội quân xung kích sẵn sàng vác vũ khí đi thanh trừng theo lệnh của ông trùm. Lưu Hán cũng thừa ý thức được rằng
Sự kết hợp giữa tiền bạc và vũ lực có thể khiến nhiều việc trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Vì thế, trong nhiều cuộc họp nội bộ, Lưu Hán đã liên tục nhấn mạnh vì lợi ích của công ty bắt buộc phải dũng cảm liều mạng, đã đụng độ là nhất định phải thắng. Xảy ra chuyện gì công ty sẽ đứng ra gánh vác, kẻ nào nhát gan không dám làm thì nhân lúc còn sớm hãy cút đi. Dưới sự dung túng và tẩy não đó, hễ đụng chuyện là đội an ninh vũ trang này thực sự liều mạng xông lên phía trước bất chấp mọi hậu quả. Năm 1998, công ty của Lưu Hán tiến hành phát triển một dự án bất động sản tại thôn Tiểu Đảo, khu Tiên Du, thành phố Miên Dương. Do những vướng mắc về vấn đề bồi thường giải tỏa, họ đã xảy ra xung đột gay gắt với người dân trong thôn. Ngày 13 tháng 8, đội an ninh vũ trang này được phái đến hiện trường để dọn dẹp chướng ngại vật. Hậu quả là một người dân thôn đã không may tử nạn, bị tước đoạt mạng sống ngay giữa cuộc tấn công ác liệt. Tiếp đó, để độc chiếm thị trường máy chơi game và sòng bạc, người em trai Lưu Duy đã ra lệnh cho đàn em dùng vũ khí nóng tước đoạt mạng sống đối thủ cạnh tranh ngay trên đường phố. Đầu năm 1999, một nhân vật có máu mặt khác ở Miên Dương tung tin đồn tuyên bố sẽ cho nổ tung sân bowling của tập đoàn Hán Long. Lưu Hán vừa nghe được tin này, lập tức chỉ đạo đàn em ra tay xử lý kẻ đó. Đúng như lời đã hứa, mỗi lần đàn em ra tay thanh trừng chướng ngại vật, công ty quả thực đều đứng ra lo liệu. Lưu Hán dùng tiền chạy trọt khắp nơi, huy động mọi mối quan hệ ngầm và cuối cùng những sự việc kinh hoàng ấy đều bị ỉm đi, chìm xuống không để lại dấu vết. Bước sang những năm sau 2000, sự ngông cuồng của Lưu Hán đã lên tới mức coi trời bằng vung, vô pháp vô thiên. Chỉ cần đánh hơi thấy cơ hội kiếm tiền, gã nhất định phải tóm gọn lấy. Dẫu cho có đối thủ cạnh tranh xuất hiện, gã cũng sẽ dở đủ mọi thủ đoạn, đe dọa, ép buộc đối phương phải bỏ cuộc. Trong nhân gian từ lâu đã dâm gian một lời đồn đại: những ai dám đối đầu với Lưu Hán đều không có kết cục tốt đẹp, nhẹ thì bị tấn công đến mức tàn phế, mất khả năng tự lo sinh hoạt, nặng thì có thể bốc hơi, biến mất khỏi thế gian, thật đáng sợ biết bao. Đó chính là cách thức hoạt động của Lưu Hán: dùng tiền bạc để mở đường, dùng vũ lực để quét sạch chướng ngại vật. Của cải vơ vét được ngày một chất đống. Ở thời kỳ đỉnh cao, tổng tài sản của gã vượt con số 40 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng 140.000 tỷ Việt Nam đồng. Cuộc sống cá nhân của gã cũng cực kỳ xa hoa, trụy lạc, những bữa ăn tiêu tốn hàng vạn nhân dân tệ, hàng chục triệu Việt Nam đồng chỉ là chuyện cơm bữa thường ngày. Lần khoa trương nhất, gã từng đốt hơn 80 vạn nhân dân tệ, khoảng 2,8 tỷ Việt Nam đồng chỉ cho một bữa ăn duy nhất. Lại nói về thú chơi xe của gã, những người có tiền bình thường thích khoe mình có bao nhiêu chiếc xe sang, còn Lưu Hán thì sở hữu nguyên cả một gara toàn những chiếc siêu xe hàng đầu thế giới. Tại một nhà kho cỡ lớn, gã vứt đó hàng chục chiếc siêu xe đắt tiền. Phương tiện đi lại thường ngày của gã là một chiếc Rolls Royce trị giá hơn 13 triệu nhân dân tệ, tương đương khoảng 45 tỷ Việt Nam đồng. Dưới cương vị chủ tịch hội đồng quản trị, tập đoàn Hán Long do gã điều hành là doanh nghiệp tư nhân có quy mô lớn nhất tỉnh Tứ Xuyên lúc bấy giờ. Dưới trướng gã nắm quyền kiểm soát 5 công ty niêm yết ở cả trong và ngoài nước. Dưới một số công ty niêm yết này lại quản lý thêm hàng chục chi nhánh nhỏ lẻ khác. Tổng số doanh nghiệp mà gã sở hữu hoàn toàn hoặc nắm cổ phần chi phối lên tới hơn 30 công ty. Phạm vi kinh doanh vươn vòi bạch tuộc ra khắp các ngành nghề từ tài chính, chứng khoán, năng lượng điện lực, phát triển bất động sản cho đến khai thác tài nguyên khoáng sản. Trên người gã khoác lên đủ mọi tầng hào quang rực rỡ, cự phách tư bản, chùm khai khoáng. Để nhào lặn ra một hình tượng đẹp đẽ trước công chúng, Lưu Hán còn tích cực dấn thân vào các hoạt động từ thiện. Trong suốt 11 năm ròng rã, từ năm 1997 đến năm 2008, Lưu Hán quả thực đã vung tiền làm không ít công tác thiện nguyện, xây cầu, đắp đường, quyên góp tiền bạc vô cùng hào phóng. Hắn thậm chí còn rót vốn xây dựng hàng chục trường tiểu học hy vọng nằm rải rác khắp tỉnh Tứ Xuyên. Đây là một chương trình từ thiện nổi tiếng của Trung Quốc nhằm xây trường học cho trẻ em vùng sâu vùng xa. Nhờ vậy, danh tiếng của tập đoàn Hán Long nổi lên như cồn. Cá nhân Lưu Hán được dư luận tung hô, xưng tụng bằng cái danh xưng cao quý đại thiện nhân hay người làm việc thiện đứng đầu Tứ Xuyên. Tiêu biểu nhất phải kể đến ngôi trường tiểu học hy vọng mang tên Lưu Hán do chính gã bỏ tiền xây cất. Trong trận siêu động đất kinh hoàng tại Vấn Xuyên năm 2008, giữa lúc mọi thứ xung quanh đều đổ nát tơi bời, ngôi trường này vẫn hiên ngang sừng sững không hề sụp đổ. Báo chí thời bấy giờ đã hết lời ca ngợi đây là ngôi trường hy vọng đỉnh nhất lịch sử, trở thành đại diện xuất sắc nhất của giới doanh nhân. Trong khi người em trai Lưu Duy gieo rắc bao nhiêu nỗi kinh hoàng ngoài đường phố, thì bản thân Lưu Hán lại đường hoàng ngồi vững trên chiếc ghế ủy viên Hội nghị Hiệp thương Chính trị tỉnh Tứ Xuyên suốt 3 nhiệm kỳ liên tiếp, vươn lên làm ủy viên thường vụ và ẵm trong tay hơn 20 danh hiệu vinh dự cá nhân cấp tỉnh lẫn quốc gia. Gã còn từng được tạp chí Forbes danh tiếng vinh danh là tỷ phú thực thụ đặn sâu dưới đáy nước, một cách ám chỉ những người siêu giàu nhưng vẫn luôn ẩn mình. Năm 2010, khi gã nhận lời phỏng vấn độc quyền của tờ tạp chí Fortune The Wall Street Journal, Lưu Hán khoác trên mình chiếc áo choàng lông đắt tiền, phong thái ngút ngàn kiêu ngạo. Toàn thân gã toát ra một thứ khí thế duy ngã độc tôn, coi thiên hạ vòng vung. Có thể nói cuộc đời con người này đã triệt để cất cánh bay lên đỉnh cao danh vọng. Thế nhưng đằng sau lớp vỏ bọc trói lại ấy chính là một bộ mặt thật tanh mùi máu và những tội ác tày trời của băng đảng thế giới ngầm do Lưu Hán cầm đầu
mà lực lượng cảnh sát đã cất công điều tra mới phanh phui ra được. Chính vì sở hữu khối tài sản khổng lồ và mạng lưới ô dù khủng khiếp đến như vậy, nên khi bị bắt và thẩm vấn, gã mới dám tỏ thái độ ngông cuồng, bất trị đến cùng cực. Điều này đồng thời cũng giải thích luôn lý do vì sao những người dân và nhân chứng biết chuyện lại kinh sợ, tuyệt đối không dám mở miệng hợp tác. Nhưng rồi trải qua vô vàn nỗ lực không ngừng nghỉ, lực lượng cảnh sát đã tìm ra được rất nhiều nhân chứng đáng tin cậy. Bắt đầu từ tháng 5 năm 2013, ban chuyên án tập trung toàn lực tiến hành thu thập và xác minh vật chứng, quyết tâm đào sâu vào chân tướng tội ác. Dù vậy, công việc này vẫn vấp phải vô vàn khó khăn chông gai. Có một bộ dữ liệu thế này: hơn 400 cán bộ chiến sĩ cảnh sát đã rong ruổi chặng đường dài 10 vạn km, bôn ba khắp hơn nửa nước Trung Quốc, tiến hành thẩm vấn hơn 600 người, thu thập hơn 1.000 bản lời khai của nhân chứng và tra cứu hàng vạn bộ hồ sơ tài liệu liên quan. Cuối cùng, họ cũng thu thập được một lượng lớn bằng chứng mang tính quyết định. Ngày 31 tháng 3 năm 2014, chuỗi vụ án liên quan đến tổ chức tội phạm mang tính chất thế giới ngầm gồm 36 bị cáo, đứng đầu là Lưu Hán và Lưu Duy, đã được mang ra xét xử công khai tại Tòa án Nhân dân Trung cấp thành phố Hàm Ninh, tỉnh Hồ Bắc. Do thính lực của Lưu Hán không tốt, tòa án đã đặc biệt trang bị cho hắn một thiết bị trợ thính, thậm chí còn lót thêm đệm trên ghế để hắn ngồi được thoải mái hơn. Tất cả những sự chú đáo này xuất phát từ việc tình trạng sức khỏe của hắn đang có dấu hiệu sa sút. Đồng thời, tòa án còn tạo điều kiện để hắn lập ra một đội ngũ luật sư bào chữa gồm toàn những chuyên gia và học giả danh tiếng. Tất cả những động thái này đều nhằm mục đích vạch ra một làn danh pháp lý minh bạch, mở ra một cuộc đấu trí toàn diện song phẳng với băng đảng của nhà họ Lưu. Cơ quan chức năng muốn gã ông trùm này phải tâm phục khẩu phục mà cúi đầu nhận tội. Trên phiên tòa, đối mặt với núi vật chứng do cơ quan công tố đưa ra, cùng với lời khai của 1.480 nhân chứng, các biên bản khám nghiệm hiện trường trong những vụ án mạng, báo cáo giám định pháp y tử thi, kết quả giám định mức độ thương tích, cho đến hàng loạt sổ sách kế toán, sao kê ngân hàng phơi bày hành vi vơ vét tài sản phi pháp, vân vân, thái độ của Lưu Hán lại cực kỳ dửng dưng. Hắn chỉ buông thõng một câu nhẹ bẫng: "Tôi không biết." Đối với tất cả mọi cáo buộc, hắn chỉ thừa nhận duy nhất một việc là vì tình thân máu mủ nên đã bao che cho người nhà, tức là Lưu Duy. Còn về mọi tội ác liên quan đến tấn công vật lý và tước đoạt mạng sống, hắn kiên quyết phủ nhận sạch trơn, tỏ vẻ ngơ ngác không hiểu tại sao đàn em mình lại làm như vậy. Hắn bao biện: "Tôi căn bản chưa từng nghe nói đến chuyện này bao giờ. Bọn họ tại sao lại đi tước đoạt mạng sống của người khác cơ chứ?" Thực ra, thái độ ngoan cố này của hắn đã nằm gọn trong sự tính toán của ban chuyên án. Để ép Lưu Hán phải cúi đầu nhận tội, cơ quan công tố bắt đầu tung ra một chuỗi đòn đánh liên tiếp. Đòn thứ nhất, họ triệu tập một thành viên cốt cán trong đội vũ trang của tập đoàn Hán Long ra trước tòa. Tên đàn em này đã đứng ra làm chứng, xác nhận lại chính xác mệnh lệnh mà Lưu Hán từng ban ra. Vì lợi ích của công ty, bắt buộc phải dũng cảm liều mạng, đã tấn công là nhất định phải thắng. Xảy ra chuyện gì, công ty sẽ đứng ra gánh vác. Tên này thậm chí còn miêu tả rành rọt, chi tiết từng mốc thời gian và địa điểm mà Lưu Hán thốt ra những lời đó. Nghe đến đây, phòng tuyến tâm lý của Lưu Hán bắt đầu rạn nứt, nhưng hắn vẫn cắn răng cãi chày gãy gối, một mực khẳng định mọi chuyện không hề liên quan đến mình. Cơ quan công tố tiếp tục bồi thêm đòn thứ hai, nhắc đến việc hắn đã dùng thói giang hồ chèn ép thị trường, giành nhật quyền khai thác cát trên một đoạn sông. Lưu Hán đã chỉ đạo Lưu Duy dùng thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần để dọn đường. Chính vì vậy, trong quá trình đấu thầu, nhóm của gã chỉ cần giơ bảng lên một cái là dễ dàng ôm trọn quyền khai thác cát. Để rũ sạch quan hệ, Lưu Hán bắt đầu dở thói ngạo mạn, khoe khoang sự giàu có để lấp liếm. "Tôi là một doanh nhân, tôi cũng cần thể diện chứ. Mấy năm nay, tính sơ sơ tôi đi đánh bạc ở Macau, Singapore, Mỹ, vân vân, số tiền thua cũng ngót nghét 1 tỷ nhân dân tệ, khoảng hơn 3.500 tỷ đồng. Riêng ở Macau, có ngày tôi ném qua cửa sổ 200 triệu nhân dân tệ, hơn 700 tỷ đồng. Vậy thì các người nghĩ xem, sao tôi có thể vì vài triệu tệ lẻ tẻ mà đi làm mấy chuyện bẩn thỉu đó được?" Nhưng rõ ràng, những lời ngụy biện mang tính khoe khoang thói tiêu xài hoang phí của Lưu Hán chẳng có chút giá trị chứng minh nào cho việc hắn vô tội. Ngay lập tức, cơ quan công tố tung ra đòn thứ ba, lật tẩy hành vi kinh doanh sòng bạc trái phép của gã. Căn cứ vào lời khai của chính vệ sĩ cũ, trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2008, Lưu Hán đã nhiều lần lôi kéo người đến các hội sở tư nhân để tham gia đánh bạc. Thông qua việc cắt phế, thu tiền sâu và cho vay nặng lãi ngay tại sòng, gã đã bỏ túi phi pháp hàng triệu nhân dân tệ. Để điên cuồng vơ vét của cải, bắt đầu từ năm 2008, Lưu Hán đã dùng các thủ đoạn như ngụy tạo dự án vay vốn, làm giả hợp đồng thương mại để lừa đảo và rút ruột hàng loạt tài khoản khổng lồ từ các ngân hàng và tổ chức tài chính. Tổng số tiền liên quan đến các phi vụ lừa đảo này lên tới khoảng 3,8 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng hơn 13.000 tỷ Việt Nam đồng, cộng thêm 140 triệu USD, tương đương khoảng 3.500 tỷ Việt Nam đồng. Những bằng chứng thép này rõ ràng không phải chỉ cần Lưu Hán mở miệng chối bay chối biến là có thể lật ngược được. Cơ quan công tố còn chuẩn bị một lượng lớn vật chứng không thể chối cãi. Trên tòa, họ đã trưng bày 20 khẩu súng, 677 viên đạn cùng hơn 100 con dao tự chế có tính chất sát thương cao liên quan đến băng đảng này.
Chính nhân viên của Lưu Hán cũng phải hầu tòa làm chứng, xác nhận kho vũ khí này quả thực thuộc về tập đoàn Hán Long, qua đó khẳng định chắc nịch tính chất hoạt động ngầm và tổ chức bạo lực của tập đoàn này. Tiếp đó, công tố viên lớn tiếng tuyên đọc lời khai của Tôn Mỗ, thành viên cốt lõi nhất trong tập đoàn Lưu Hán. Tôn Mỗ chính là người đại diện theo pháp luật của tập đoàn Hán Long, thuộc hàng công thần Nguyên Lão, đã theo chân Lưu Hán suốt hơn 10 năm trời. Chính hai kẻ này đã cùng nhau thành lập công ty mang vỏ bọc hợp pháp để chiêu mộ tay sai, thực hiện những phi vụ phi pháp. Đối mặt với đòn chí mạng này, Lưu Hán vẫn ôm tâm lý may rủi, bắt đầu cuộc dãy giụa cuối cùng. Hắn tính toán rằng, thứ nhất, Tôn Mỗ thân là tầng lớp quản lý cấp cao, dính líu đến vô số tội ác, nếu Lưu Hán sụp đổ thì bản thân Tôn Mỗ cũng đừng hòng trốn thoát. Thứ hai, Tôn Mỗ lúc bấy giờ đang mắc bệnh hiểm nghèo, đi lại vô cùng khó khăn, chỉ có thể nằm viện điều trị. Ôm tâm lý đánh cược, Lưu Hán cố tình tỏ ra cực kỳ cứng rắn, lớn tiếng khẳng định lời khai của Tôn Mỗ hoàn toàn là vô căn cứ, thuần túy là bịa đặt. Hắn gào lên: "Tôi yêu cầu anh ta ra hầu tòa làm chứng, tôi muốn đối chất trực tiếp với anh ta." Thế nhưng cửa tòa án mở ra, cảnh sát tư pháp từ từ đẩy Tôn Mỗ đang ngồi trên chiếc xe lăn tiến vào. Dù sắc mặt xám xịt, cơ thể vô cùng suy nhược, nhưng sự xuất hiện của gã đàn em này đã trở thành nhân chứng then chốt định đoạt cục diện. Tôn Mỗ cất giọng yếu ớt nhưng rành rọt chỉ tội Lưu Hán: "Có ai sai xử anh thực hiện vụ phạm tội này không? Chính là tôi đã nói với anh, bảo anh đi, bảo bọn họ đi dạy dỗ hắn ta đúng không? Lưu Hán đã làm tổn thương triệt để trái tim của anh em rồi." Tại sao ông ta lại nói Lưu Hán làm tổn thương trái tim anh em? Nguyên nhân là bởi đám anh em vào sinh ra tử cùng hắn bao năm qua cảm thấy họ không hề nhận được sự đền đáp xứng đáng. Lưu Hán vất lên hốt bạc tỷ, phong quang vô hạn, nhưng đãi ngộ dành cho anh em phía sau lại cực kỳ bèo bọt, bình thường chẳng sơ múi được đồng nào to tát. Chỉ đến khi có lệnh sai đi đoạt mạng người khác, hắn mới bố thí cho một phần tiền gọi là phần thưởng. Nhưng người trong giang hồ đâu có ai ngốc, tước đoạt mạng sống của người khác là tội đánh đổi bằng bản án cao nhất. Chuyện tốt đẹp thì chẳng đến lượt anh em, chuyện nguy hiểm thì là đẩy anh em xông pha lên trước. Làm vậy có còn là con người không? Chính vì thế, Tôn Mỗ thà thư địch 100 tự tổn thất 6-7 phần, chấp nhận chịu hình phạt cùng nhau, cũng quyết không tiếp tục làm trâu làm ngựa cho ác hổ nữa. Đối mặt với sự quay lưng đột ngột của gã đồng bọn từng được mình tin tưởng nhất, Lưu Hán trở tay không kịp. Hắn hoảng loạn lật dở sấp tài liệu chứa những lời lẽ chất vấn nhân chứng mà đội ngũ luật sư đã cất công chuẩn bị sẵn, nhưng phát hiện ra chẳng có lấy một câu nào dùng được. Trong phút chốc, vị hoàng đế ngầm uy phong lẫm liệt ngày nào bỗng biến thành một gã hề lỗ bịch ngay giữa phiên tòa. Đội ngũ luật sư bào chữa của hắn cũng bắt đầu toát mồ hôi hột. Giữa lúc tâm trí đã hoàn toàn sụp đổ, Lưu Hán lại tiếp tục nhận đòn giáng cuối cùng. Người vợ cũ của hắn xuất hiện tại tòa. Người vợ cũ họ Dương kết hôn với Lưu Hán năm 1997. Hai người đã chung sống cùng nhau 16 năm và ly hôn vào năm 2013. Đây là lần đầu tiên hai người gặp mặt kể từ khi Lưu Hán sa lưới. Có lẽ hình bóng của người vợ Tào Khang đã chạm đến phần thuần khiết hiếm hoi còn sót lại trong trái tim gã ác quỷ. Nhớ năm xưa, khi hai bàn tay trắng, họ từng trao nhau thứ tình cảm chân thành nhất. Tại lễ đường ngập tràn lời thề non hẹn biệt, hai vợ chồng kề vai sát cánh. Vậy mà chớp mắt một cái, khi gã đã nắm trong tay tất cả những gì mà một kẻ tham lam khát khao nhất, thì hai người lại chỉ có thể kẻ đứng trước người sau giữa một phiên tòa trang nghiêm lạnh lẽo. Có lẽ vào khoảnh khắc đó, muôn vàn cảm xúc đã cuộn trào giằng xé trong lòng gã. Bức tường phòng ngự của Lưu Hán vỡ vụn, hắn sụp đổ và bật khóc nức nở ngay tại tòa. Anh nghĩ rằng người anh có lỗi nhất chính là em. Ngay sau đó, lời khai của người vợ họ Dương đã đóng đinh thêm nhiều tội ác của băng đảng do Lưu Hán cầm đầu. Tới lúc này, Lưu Hán đã hoàn toàn chìm trong sự tuyệt vọng, không còn buồn lên tiếng biện minh thêm một người nào nữa. Ngày 23 tháng 5 năm 2014, Tòa án Nhân dân Trung cấp thành phố Hàm Ninh, tỉnh Hồ Bắc đã tiến hành tuyên án sơ thẩm công khai đối với vụ án tổ chức tội phạm mang tính chất thế giới ngầm đặc biệt nghiêm trọng của anh em Lưu Hán, Lưu Duy. Lưu Hán và Lưu Duy phải nhận bản án cao nhất, tước đoạt quyền chính trị vĩnh viễn, hình phạt tước bỏ quyền bầu cử, ứng cử và đảm nhiệm chức vụ nhà nước, đồng thời tịch thu toàn bộ tài sản cá nhân. Trong số 36 bị cáo, có 5 người phải nhận bản án cao nhất, 5 người nhận bản án cao nhất nhưng hoãn thi hành án, 4 người bị phạt tù trung thân và 22 người nhận các mức án tù có thời hạn. Ngày 9 tháng 2 năm 2015, Lưu Hán chính thức bị thi hành bản án cao nhất theo đúng quy định của pháp luật. Nhận được tin vui này, gia đình các nạn nhân và những người dân từng bị thế lực của gã chèn ép không ai bảo ai đều vỗ tay ăn mừng hả hê. Có người thậm chí còn đốt pháo nổ để ăn mừng. Tới đây, chuỗi kỳ án phức tạp kéo dài ròng rã suốt nhiều năm trời cuối cùng cũng đã hoàn toàn khép lại. Lưu Hán từng ngông cuồng tuyên bố trong một cuộc họp: "Mộc tú vu lâm, phong tất tồi chi", có nghĩa là cây cao đón gió lớn, người tài giỏi ắt bị ghen ghét đố kỵ. Câu nói ấy chớ chiêu thay lại như một lời tiên tri ứng nghiệm cho cái kết tàn khốc của một kẻ tham lam vô độ, coi trời bằng vung. Ngay trước khi bị tước đi mạng sống, hắn chỉ kịp thốt lên 4 chữ: hối hận thì muộn. Ôm trong tay khối tài sản ngập trời lên tới 40 tỷ nhân dân tệ nhưng vẫn không biết điểm dừng. Điều này khiến chùm tra án và bạn không khỏi rùng mình, tự hỏi rốt cuộc giới hạn lòng tham của con người trước ma lực của đồng tiền nằm ở đâu.
Vâng, hồ sơ dự án ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Từ sự sụp đổ thảm khốc của ông trùm Lưu Hán, bài học đắt giá nhất mà chúng ta nhận được chính là giới hạn của lòng tham. Đồng tiền có thể mua được quyền lực, vỏ bọc từ thiện có thể che mắt thế gian nhất thời, nhưng tuyệt đối không ai có thể vĩnh viễn đứng trên cán cân của pháp luật. Những đế chế được xây dựng bằng bạo lực, sự đe dọa và đồng tiền nhơ bẩn sớm muộn cũng sẽ bị kéo sập bởi chính những người trong cuộc. Cảm ơn bạn vì đã đồng hành cùng mình xem hết video. Trong quá trình sản xuất, nếu có những thiếu sót, rất mong bạn sẽ sẵn lòng thông cảm. Nếu bạn thấy câu chuyện ngày hôm nay mang lại những góc nhìn ý nghĩa, đừng ngần ngại để lại một lượt like và chia sẻ. Đặc biệt, hãy nhấn nút đăng ký kênh cùng biểu tượng quả chuông thông báo để chúng ta tiếp tục đồng hành trong những hồ sơ tiếp theo. Nơi đây, Chùm Tra Án xin chào và hẹn gặp lại các bạn.